một ngày đi tiêm vaccine, siêu nhiều drama luôn. Nhưng mà drama như thế nào thì để lát hồi về nhà mình kể cụ thể cho các bạn. Bây giờ đói quá rồi, phải đi mua đồ ăn rồi, về nhà vừa ăn vừa kể nha. Ok, đâm cái kim vô xịt cái rút ra, chưa kịp cảm giác gì hết. Hello các bạn, mình đang trên đường đi tiêm vaccine Covid đó. Đợt này mình đăng ký được lịch hẹn ở trung tâm vaccine, cách chỗ mình khoảng 20 cây số, nhưng mà do là mình phải đi theo tuyến tàu á, cho nên là mình phải đi sớm. Đáng lẽ 2 giờ mới tới lịch hẹn của mình, nhưng mà mình sợ trễ tàu các thứ á, nên là bây giờ 11 giờ là mình bắt đầu đi rồi. Thà là mình tới đó mình chờ còn hơn là tới trễ thì cũng kỳ á. Tại vì hiện tại bây giờ là quỹ vaccine nó cũng còn giới hạn á, cho nên là mình phải trân trọng cái lịch hẹn đó. Cho nên là có gì thì mình sẽ cập nhật tiếp cho các bạn nha. Bye bye. Thật ra là thời gian ngồi trên xe á thì rất là ít, nhưng mà thời gian để chờ giữa các chuyến xe thì rất là lâu. Ở từ cái trạm xe bus mà mình phải đi một cái đoạn nữa mới tới trung tâm vaccine. Thì các bạn coi, đây là cái đoạn đường mình đi nè. Cái trạm xe buýt thì nằm tít ở dưới kia. Ok, vào trong khi mà tiêm vaccine xong thì mình sẽ cập nhật tiếp cho các bạn nhé. Đây là cổng của trung tâm vaccine rồi nè. Thì dọc đường vào đều có những cái bảng hướng dẫn như thế này, mình cứ men theo nó mà đi thôi. Ok, bây giờ là mình tiêm xong rồi. Đây, vô tiêm thì người ta sẽ đeo cái vòng này cho mình để phân biệt là mình tiêm cái gì. Thì mình tiêm BioNTech, Pfizer đó. Thì nói chung là lát hồi về nhà thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là thủ tục như thế nào. Thật ra là chờ với lại làm thủ tục thì hơi lâu thôi, chứ còn lúc mà vô tiêm thì tiêm nhanh như chớp luôn. Sau khi tiêm thì ngồi chờ đúng 15 phút rồi người ta cho mình ra. Thì 15 phút để theo dõi xem là mình có bị phản ứng gì không thôi. Còn bình thường thì đi về. Còn cụ thể như thế nào thì mình sẽ về nhà mình chia sẻ thêm cho các bạn. Tại vì bây giờ thì cũng chưa có triệu chứng gì đâu. Kiểu mấy tiếng sau thì mình mới có phản ứng thôi. Thì về nhà thì mình sẽ cập nhật thực tế cho các bạn xem là mình có bị phản ứng gì hay không nha. Bye bye. Một ngày đi tiêm vaccine, siêu kịch tính luôn, siêu nhiều drama luôn. Nhưng mà drama như thế nào thì để lát hồi về nhà mình kể cụ thể cho các bạn. Bây giờ đói quá rồi, phải đi mua đồ ăn rồi, về nhà vừa ăn vừa kể nha. Ok. Hello các bạn, mình tên là Phát và mình đang sống ở Đức để du học ngành Gender and Diversity bằng tiếng Anh. Mình làm kênh YouTube này vì mình muốn ghi lại hành trình khám phá châu Âu của mình, và đồng thời mình cũng muốn chia sẻ những kinh nghiệm thực tế của mình trong quá trình du học Đức. Video hôm nay thì như intro các bạn cũng đã biết rồi, đó là mình sẽ kể cho các bạn nghe một ngày đi tiêm vaccine của mình như thế nào. Mình đi từ 11 giờ nhưng mà bây giờ hơn 4 giờ chiều rồi mình mới về tới nhà. Bây giờ mình rất là đói cho nên là các bạn cho mình vừa ăn vừa kể nha. Cái mình ăn hôm nay là cái ở bên này nó gọi là doner. Cơ bản đó là cái ruột của bánh kebab ở Việt Nam mình đó, nhưng mà thay vì là dồn vô cái bánh mì tam giác thì cái này nó cho vô cái hộp vậy thôi. Ok, để mình ăn xí đó. Để quay bên trong cho các bạn nha. Đây nha. Đó. Ok. Ở trên này là lớp rau thôi, ở thịt ở dưới, bây giờ mình trộn lên. Bình thường mình hay ăn ở ngoài bếp, nhưng mà bây giờ ở ngoài bếp có mấy bạn flashmate của mình đang ăn ngoài đó. Với lại là cũng muốn vô đây ngồi cho nó đủ sáng á. Hơi bị ám mùi phòng một xí nhưng mà không sao. Đây, ở trong thì nó sẽ kiểu như nó sẽ kiểu như thế này nè. Nhìn nó hơi lộn xộn nhưng mà ăn ngon lắm nha. Thịt, rau rồi sốt các thứ. Cái tuyến xe bus đi ngang đó nó không có nhiều, nó chỉ có một tuyến duy nhất thôi, cho nên là rất là khó bắt xe bus. Và chờ xe cũng lâu nữa, nên mình cũng lường trước được là có thể mình sẽ miss cái buổi trưa.
Cho nên trước khi đi á là mình đã ăn rồi, nhưng mà cũng ăn nhẹ thôi chứ cũng không có kịp ăn kỹ á. Mình cũng có mang snack theo ăn cho đỡ đói, nhưng mà cơ bản là một buổi ăn chính nó vẫn hạnh phúc hơn mấy bạn à. Để mình cho mấy bạn coi là mình giúp bánh như thế nào. Cái này đây là cái tay trái của mình nha. Thật ra là cũng không có bắt buộc là chích bên nào, muốn chích bên nào cũng được, tiện bên nào là chích bên đó. Giờ mình mới mở ra luôn á. Kéo lên đó nè, sao đây chứ không thì sẽ dán một mũi nha, phải dán lại cho mình vậy. Bây giờ để mình mở ra, eo nó cũng có hơi rốm máu nhẹ xí, nhưng mà đó, một đốm nhỏ xí vậy nè. Hay đó. Nói chung mà tiêm vaccine thì nhanh lắm, mình gặp bác sĩ tiêm rồi á là nhanh như chớp luôn. Do bác sĩ hỏi mình vài câu kiểu như là mình làm nghề gì, mình học cái gì, rồi mình sống ở Clever đúng không, đó. Hỏi xong vậy cái thể hỏi mình muốn chích bên tay, muốn chích bên nào, bên trái hay bên phải. Cái mình nói bên nào cũng được hết á, nhưng mà do bên trái là đang ngồi ở bên hướng bác sĩ nên là nói thôi chích bên tay trái đi cho dễ. Cái bác sĩ kêu mày vén áo lên, thì khi vén cái áo lên vậy, xong một cái hộp đựng vaccine, nó nhỏ giống như là cái hộp khẩu trang y tế thôi à. Thì để nhiều liều ở trong đó, bác sĩ cầm lên mở ra cái xịt, lấy ra bỏ xuống. Chưa đầy 2 giây nữa, thiệt luôn á, chưa đầy 2 giây nữa. Mình hỏi ủa xong rồi hả bác sĩ? Bác sĩ kêu xong rồi đó. Cái rồi kế bên là có một cái chị trợ lý ghi ký gì đó vô hồ sơ của mình nè, là cái tập này nè, ghi vô, cầm đi ra ngoài chờ 15 phút vậy là xong. Mình nói tóm gọn là mình không có kịp cảm giác gì hết đó, vậy cho trễ. Thật ra là cái quy trình mà tiêm ở trung tâm vaccine đó, người ta làm chuyên nghiệp đó, mình cứ đi theo người trước thôi, rồi cứ theo đó mà làm. Người ta hướng dẫn mình rất là dễ dàng, cụ thể, nên cũng không có cần lưu ý gì nhiều đâu. Cơ bản đó là mình nghĩ là mình chỉ cần mặc áo tay ngắn nè, tại vì trước đó mình phải vén áo ra mình chích lên tay, cho nên là mình nên mặc áo tay ngắn để lúc mà bác sĩ tiêm thì dễ thôi, chứ còn nếu mà mặc áo tay dài thì hơi bất tiện vậy thôi. Nhưng mà mình cũng sẽ nói sơ cái quy trình cho mấy bạn dễ hình dung nha. Ở Đức thì mình sẽ có 2 cách để đăng ký tiêm vaccine. Cái thứ nhất là mình đăng ký với những cái phòng khám, mà nếu mà mình có phòng khám mà quen đi khám tới lui á, đó là hào sạc á, thì mình đăng ký ở phòng khám đó cũng được. Nó có một cái ứng dụng là ứng dụng Dr. Lip. Mình sẽ để cái hình của cái ứng dụng đó ở đây cho mấy bạn. Thì mình tải ứng dụng đó rồi mình book lịch hẹn trên đó cũng được. Cách thứ hai là mình đăng ký với trung tâm vaccine ở gần cái khu mình sống. Thì ví dụ mình sống ở Clever, mình sẽ vào cái trang web của Clever để tìm hiểu thông tin, và người ta có cung cấp cho mình cái link để đăng ký vaccine. Thì mình lên trên đó mình đăng ký. Thì, sorry mấy bạn vừa ăn vừa nói nha, nhưng mà tại vì là thôi nói liền luôn đi cho nóng, chứ còn lỡ nhiều khi ăn xong no rồi cái mình hết hứng nói à, cho nên là thông cảm nha. Mình thì mình đăng ký theo cái diện là tiêm vaccine ở trung tâm vaccine đó. Cái loại vaccine mà mình được tiêm là BioNTech, Pfizer. Mình cũng không có cần phải chọn lựa gì hết á, là khi mà mình đăng ký xong trên cái link đó thì người ta gửi cái thông tin về cho mình, thì gồm có những cái giấy tờ mà mình cần điền trước để mang theo á, rồi hướng dẫn là khi mà đi thì mình sẽ mang theo giấy tờ gì. Nhưng mà mình nên điền sẵn nha, mình nên điền sẵn để tiết kiệm thời gian. Ở nhà á, mình điền đi rồi mình cầm theo. Mình có quay lại một số suột á, thì để mình sẽ chèn vô cho mấy bạn coi
Nhưng mà cơ bản là mình chỉ quay được xung quanh ở ngoài thôi, chứ còn mà ở trong thì người ta không có cho quay. Khi mà tới cái chỗ làm thủ tục rồi á là mình sẽ xếp hàng chờ. Thì mình cứ chờ tới lượt mình, rồi mình đưa cái lịch hẹn cho cái người check in. Người ta kiểm tra rồi người ta note lại, xong rồi sau đó sẽ có điều phối viên á điều phối mình vô mấy cái quầy để nhập thông tin. Thì các bạn tưởng tượng giống như mấy cái quầy thu ngân của ngân hàng gì đó, mỗi quầy sẽ có một người đứng, xong rồi người ta tiếp nhận hồ sơ của mình, check một lượt xem là hồ sơ của mình á nó có mình có điền đầy đủ chưa, có ký tên chưa. Nếu mà đầy đủ rồi thì thôi người ta sẽ phân loại ra, tại vì mình đem theo mình đưa cho người ta 2 bản, thì một bản người ta giữ, một bản người ta trả lại mình, cho nên là người ta phải phân ra. Nhưng mà ở nhà mình phân sẵn hết rồi, mình cũng khuyên các bạn là nên phân sẵn để cho tiết kiệm thời gian, và nếu mình làm được gì thì mình cứ làm trước đi, để cho cái nhân viên người ta cũng đỡ mất công á. Xong rồi đưa tới người ta chỉ kẹp vô cho mình một cái hồ sơ vậy thôi, mình cứ cầm theo vào trong một cái hall. Thì cái hall đó là mình ngồi chờ ở đó là khoảng 5-10 phút gì đó, thì mỗi người sẽ vô một phòng tim, có bác sĩ ngồi ở trỏng chờ sẵn. Xong rồi mình vào gặp bác sĩ thôi, bác sĩ hỏi mình mấy cái câu đơn giản như lúc nãy mình kể á, rồi xong rồi mình lại quay ngược ra ngoài một cái hall khác, chờ xem là mình có bị phản ứng gì hay không á. Nếu mà chờ 15 phút, nếu mà không có phản ứng gì hết thì mình sẽ được đi về. Mình cứ ra ngồi chờ thôi. Rồi nhưng mà nha, ở trong cái hall đó cũng có điều phối viên nha. Mình ngồi đó chờ, người ta canh đúng 15 phút, người ta lại nhắc mình là 15 phút rồi đó, bây giờ mày muốn về mày về được rồi. Thì mình đi về thôi. Chắc các bạn cũng thắc mắc là xem là mình tiêm xong thì mình có phản ứng gì không nha. Thì lúc mà mới tiêm xong á, ra phòng chờ thì mình cũng không hề có cảm giác gì hết. Tức là đâm cái kim vô, xịt cái rút ra, chưa kịp cảm giác gì hết. Thật sự là chưa kịp cảm giác gì hết luôn. Hồi xưa mình có tiêm chích ngừa bị chó cắn á, thì nhẹ hơn nhiều. Mình chờ 15 phút xong rồi nha, rồi mình ra ngoài, mình chờ xe buýt. Thì trong lúc chờ xe buýt mình nhớ là tầm độ khoảng 30-40 phút sau á, thì cái tay của mình, cái phần vùng tay của mình nó bắt đầu nó hơi tê tê nhẹ. Từ lúc mà mình tiêm tới bây giờ thì khoảng 3 tiếng, thì nó sẽ hơi ê mỏi cái cơ vậy đó. Mấy bạn nào mà tập gym á thì sẽ biết cảm giác này, kiểu là mình sẽ theo dõi tới tối nay, tới ngày mai, xem là phản ứng của mình như thế nào. Theo như mình hỏi bác sĩ á, thì bác sĩ bảo với mình có thể là mày sẽ bị giống như cảm cúm, hoặc là sốt nhẹ nhẹ, và đau cái cơ phần tay đó chút xíu thôi. Cho nên là mày sẽ không nên tập thể dục trong vòng 2 ngày tới. Còn lại thì bình thường. Để mà chia sẻ chi tiết hơn về cái tác dụng phụ cũng như là cái phản ứng của mình đối với cái vaccine này á, thì mình nghĩ là cần 2 ngày tới. Với hơn nữa là sau khi mà mình tiêm cái mũi thứ 2 rồi á, thì mình sẽ tổng hợp mình chia sẻ luôn cho các bạn một lần. Còn cái video hôm nay á, mình muốn tập trung vào cái phần sau là cái hành trình mà mình đi á. Tại vì chích xong mình thấy cái chích nó không thành vấn đề, nhưng mà cái vấn đề cái hành trình mình đi á, nó rất là drama. Mình có nhiều cái để kể lắm. Chỗ mình cách chỗ đó có 20 cây số thôi. Đi xe riêng mà đi thẳng tới á, tầm 20-25 phút là tới rồi. Mình á, cái chiều đi của mình phải đi hơn 2 tiếng. Cái chiều về mình cũng vậy luôn. Mình sẽ nói chung là mình mất hết nguyên một ngày hôm nay để vừa đi vừa về. Mà trong khi á, làm thủ tục với lại tiêm vaccine trong vòng 1 tiếng đồng hồ thôi. Tại vì sao mẹ biết không? Tại vì cái trung tâm vaccine đó nó nằm ở một cái khu á, cách biệt luôn. Chỉ có một cái xe bus, một cái tuyến xe bus duy nhất là đi ngang chỗ đó thôi, là tuyến xe bus số 47. Nhưng mà các bạn biết sao không? Cái bận mình đi á, mình không bắt được xe 47. Mình đứng ngay trạm mình chờ 40 phút nó không tới. Xong rồi mới search Google á, tìm một cái tuyến khác, thì có một cái xe khác là xe 48. Mình quyết định chuyển qua xe 48 để mình đi. Thì á, leo lên xe 48 rồi chạy một đoạn chưa được 5 phút nữa
mới vừa ra khỏi cái trạm thôi, lạng với cái cua cái gặp xe 47 chạy tới. Nhưng mà không sao, xe 48 mình vẫn đi được tới chỗ. Nhưng mà hay là đi xe 47 thì tới thẳng chỗ đó luôn, còn xe 48 thì mình sẽ xuống một cái chỗ khác rồi bắt xe khác. Mình mới đi tới được gần chỗ đó rồi mình phải đi bộ hơn 1 cây số mới tới nha các bạn. Cụ thể là 1.800 m. Mình nhớ con số 1.800 m. Nhưng mà không sao, qua bên này mình quen đi bộ rồi, với lại là cái đường từ cái trạm mình xuống á đi tới cái trung tâm vaccine nó đẹp lắm. Nó chỉ có một cái điểm trừ duy nhất là hai bên nó có trang trại bò nên nó hơi hôi thôi. Mình đi ngang thì nó hơi hôi thôi, nhưng mà cảnh đẹp lắm. Nó có đồng lúa mì, rồi cối xay gió, rồi mấy con bò sữa đang ăn cỏ. Nói chung rất đẹp, rất xanh luôn. Thì không sao, tại vì mình cũng quen đi bộ, mình nghĩ là vận động thì cũng ok. Mình đi bộ khoảng 15 phút, là từ chỗ đó đi bộ 15 phút là tới trung tâm vaccine. Rồi tiêm xong là như nãy mình kể đó, không tới lúc đi về. Xe 47 là nó ngay cái trước cửa cái chỗ trung tâm đó luôn. Nhưng mà lúc mình tiêm xong thì nó chưa có chạy, 1 tiếng nữa mới có xe. Thì mình quyết định là mình chờ. Mình gọi điện cho mẹ mình, gọi điện cho dì mình, nhắn tin cho chị mình, nhắn tin cho, nói chung là tất cả mọi người ở Việt Nam là mình nhắn tin gọi điện mình báo về hết, cho biết là mình mới vừa tiêm vaccine xong. Thì bây giờ chỉ mới có ê tay chút xíu thôi chứ cũng không có bị gì hết, nên là mọi người yên tâm. Mình nhớ chính xác cái giờ của xe buýt đó là 16 giờ 01 phút 16 giờ 01 phút nha. Mình chờ tới 16 giờ 01 phút thì mình cũng chuẩn bị tâm lý rồi, là mình biết cái xe bus ở Clever, ở cái khu mình nó hay trễ, và cái xe này hồi lúc mình đi nó cũng trễ, nên là mình chuẩn bị tâm lý rồi. Mình quyết định là nó trễ cũng chờ chút xíu không sao. Nhưng mà mình chờ mòn chờ mỏi luôn. Các bạn tin được không, mình chờ mà trời mưa á, chờ từ lúc không mưa, xong trời mưa, xong rồi hết mưa, xong rồi lại mưa, xong rồi hết mưa, xong rồi lại mưa. Mình không biết là nó mưa lên mưa xuống mấy lần luôn. Mà cũng may cho mình là mưa là chỉ có mưa lâm râm lất phất thôi, giống như mưa phùn vậy thôi. Thì may mình cũng có mang theo dù rồi mình che, tức là mình sợ bị thấm nước rồi mình bị cảm thôi, chứ còn mà mưa thì nó không có làm cho mình ướt được. Đó. Tổng cộng thời gian mình chờ là từ 3 giờ chiều, là mình tiêm vaccine xong á, từ 3 giờ chiều tới 4 giờ 1 phút á, là đúng giờ của nó chạy á, nhưng mà nó không chạy. Mình chờ tiếp tới 5 giờ chiều, là tổng cộng mình chờ tới 2 tiếng đồng hồ, nhưng mà nó không tới luôn các bạn. Nó không tới luôn. Trời, mình đứng dậy vừa mưa lất phất, trời thì ui mình cũng phải nôn nao chứ. Mình kiểu là một cái người kiên định cỡ nào, một cái người bình tĩnh cỡ nào đi nữa thì trong hoàn cảnh đó thì cũng phải nôn nao chứ. Bao nhiêu người ta tiêm vaccine á, người ta đi xe vô rồi người ta đi xe ra, không biết bao nhiêu cái xe đi qua đi lại mình rồi, mà cái xe bus mình chờ nó vẫn chưa tới. Mình lại sợ tiếp xem bây giờ còn cái xe nào mà mình có thể về được hay không. Bây giờ mình chỉ có một mong muốn duy nhất thôi, mình không có cần tiện nữa. Mình không có cần cái xe nó đưa đón mình tới chỗ nữa, mình chỉ cần về được nhà thôi là được rồi, không có cần gì nhiều nữa hết. Xong mình sập được một cái xe khác, là một cái tuyến đường khác, là mình chỉ cần đi bộ lại trạm lúc mình đi á đi bộ 1.800 m nữa đó. Thì đi cái tuyến này mình chỉ cần đi bộ lại cái trạm đó, mình bắt cái xe buýt đó về một cái trạm khác, rồi bắt một cái xe buýt nữa là về tới chỗ mình. Thì ok cũng được. Mình sẽ cố gắng đi bộ thêm 1.800 m nữa. Thì đúng thiệt, mình vừa tới chỗ đó là khoảng 2 phút sau là có cái xe đó nó tới thiệt luôn. Mình quá mừng luôn á. Mà bước lên xe không có ai hết, không có khách, chỉ có chú tài xế thôi. Mình cũng chào như bình thường, xong rồi chú cũng chào mình. Chú kêu là 1 euro, €1. Xong cái mình mới lấy thẻ sinh viên của mình ra, tại vì là bình thường thì cũng vậy, mình cũng cầm thẻ sinh viên mình đưa. Chú kêu là không có thẻ,
No card. Chú nói tiếng Anh, no card. Chú nghĩ là mình trả tiền bằng thẻ á, nhưng mà mình vẫn lấy cái thẻ sinh viên của mình ra mình đưa chú. Mình hỏi cái này được không? Chú kêu không được. Nhưng mà tại vì cũng đứng sau quần á, chú cũng không có giỏi tiếng Anh lắm, mà mình thì cũng không có giỏi tiếng Đức lắm, cho nên là chú kêu thôi được rồi, bây giờ mày đi về chỗ ngồi đi, rồi chú giải thích sau. Xong chú ngồi giải thích là cái xe này á là cái xe đi vòng vòng cái thị trấn Concord đó, nó siêu đẹp luôn nha, siêu dễ thương luôn. Là cái xe buýt đó là cái xe mà để tham quan thị trấn đó, nó nằm ngoài mấy cái phương tiện công cộng mà hỗ trợ cho sinh viên á, thì kiểu như vậy. Nhưng mà các bạn biết bế tắc nó nằm ở đâu không? Mình đâu có cầm tiền mặt đâu. Qua bên này mình phát triển một cái thói quen á là mình ít cầm tiền mặt. Tại vì nhiều khi cầm tiền mặt đó là chỉ để mua cái này thôi nè. Đó, mua cái này thôi mới cần tiền mặt thôi. Còn lại là đa số là đi thẻ thì đã không tốn tiền, cầm thẻ sinh viên. Rồi đi siêu thị hay là mua cái gì thì cũng cà thẻ được. Đó, thì có tiền đâu, trong bóp có tiền đâu. Cái tập của mình cũng hay kiểu là cái đợi mình xí. Đây, cái này là cái card holder. Thì á, cái tập của mình á là khi mà mua cái này đúng không, cái này là 4 euro. Thường rồi mình sẽ có tờ 5 euro, mình trả 5 euro thì người ta thối ra cho mình 1 euro. Mình cho nó vô cái ngăn nhỏ này nè. Nhưng mà mình không có để luôn trong đó. Về nhà mình cầm 1 cái euro đó ra, mình để trong một cái hộp khác mà chuyên để tiền thẻ của mình á, tiền xu á. Thì trong này á không có bao giờ mà nó được phép để cái đồng xu ở trong này hết. Cái đó là cái quy tắc của mình. Một ngày nào đó 1 euro ở trong đây nó sẽ cứu cánh được mình, nhưng mà mình không có ngờ được. Cuối cùng là nguyên người của mình lục từ trên xuống dưới, không có 1 euro nào hết. Bây giờ mình phải thú nhận thôi chứ giờ sao. Bây giờ lỡ mà chú đó có đuổi mình xuống mình cũng phải chịu chứ. Mình im re mà mình chờ tới chặng cuối mình mới nói thì cũng kỳ, rất là kỳ đúng không? Mình nói là con xin lỗi chú, nhưng mà con không có tiền mặt ở trong người. Bây giờ là con phải làm sao đây? Chú kêu không sao, đừng lo. Xong hả, chú cho mình luôn một cái chuyến tham quan luôn, chạy vòng vòng. Tức là thì cũng như bình thường thôi à. Thì tại vì là cái trạm mình tới là cái trạm cuối của cái tuyến xe đó, thì chú cũng chở mình đi bình thường như một cái chuyến xe bình thường. Chú chở mình vòng vòng cái thị trấn đó, đi ngang đó thì chú chỉ con tao đỡ con tao ở trong đó đó, nó lấy vợ rồi, nó có 2 đứa con rồi. Cái xong mình mới hỏi chú là chú có mấy đứa. Chú kêu là chú có 2 đứa mà sinh đôi nữa, ghê chưa. Xong rồi cái nói chung là cũng nói chuyện với nhau mà hay lắm nha. Một người không giỏi tiếng Đức, một người không giỏi tiếng Anh mà cũng nói chuyện được. Mình cũng hỏi này hỏi kia, xong rồi chú cũng hỏi này hỏi kia, hỏi mình là học gì kiểu vậy á, hỏi mấy cái đơn giản á, mấy cái cơ bản thôi á. Xong chú mới kể gần giống như hướng dẫn viên luôn, kiểu là mình cảm nhận là mấy cái chú tài xế mà chạy cái xe tham quan vậy á, người ta sẽ có một cái tình yêu đặc biệt với cái thị trấn đó đó. Chú kể là thị trấn đó sao thì nói chung mình cũng hiểu sơ mang máng thôi à. Là cái thành phố đó xây từ lâu rồi, mang tên của một cái ông nào đó ở trong cái thị trấn đó, thì kiểu vậy đó. Mình sẽ tìm hiểu lại cái thị trấn đó và mình quay lại đó chơi, tại vì nó rất là xinh luôn. Mình sẽ truyền mấy cái clip cho các bạn ở cái trạm mà mình chờ á. Rồi xong rồi mình cũng có search ở trong điện thoại á, thì mình lên mình có hỏi chú là con cần đi địa chỉ đây thì lên đây có đúng chưa. Nó nói đúng rồi, chú sẽ chở cho mày đi vòng trước, xong rồi mới về cái chỗ đó. Thì gần tới chỗ đó chú kêu là đếm còn 4 trạm nữa là tới cái trạm mày xuống. Xong cái tới trước cái trạm mà mình xuống á, trước một trạm chú kêu nè, đây là cái trạm cuối cùng, là trạm sau là mày xuống đó nha. Xong cái tới cái trạm cuối á, chú hỏi là mày biết là mày đi cái xe nào về Clever Bahnhof chưa. Cái mình mới nói là con nghĩ là con biết á, tại vì con có search trên điện thoại rồi. Cái kêu thôi để tao xuống tao chỉ mày luôn. Ghê chưa.
Trời ơi, ấm áp gì đâu luôn á. Trời, bao nhiêu cái lạnh của 2 tiếng chờ đợi xe 47 tan biến hết luôn. Cái xong rồi xuống xe, chú đóng mở cửa xuống xe, nhìn vô cái bảng á, tại vì ở bên này á, cái bảng cái trạm xe buýt á, nó cũng như ở Việt Nam, nó có cái bảng hướng dẫn là xe nào đi mấy giờ. Chú giờ coi, đúng rồi, mày đi xe này nè, chờ đi, còn có mấy phút nữa là xe tới. Xong cái vậy xong rồi bye bye, cảm ơn ríu rít luôn. Xong nói chung là mình cũng cảm thấy ấm lòng, mình thấy biết ơn, với lại là mình cũng hơi đó mình thấy cũng kỳ lắm luôn á, tại vì là đi một cái chuyến xe dài á, là dài vậy, có 1 euro thôi nha, mà không có trả tiền. Thôi mình lại xin lỗi thêm lần nữa. Cái chú kêu không có sao hết chứ, không có vấn đề gì đâu, mày cứ enjoy cái thời gian của mày ở Đức thôi. Xong lên xe đi, trời ơi dễ thương dễ sợ chưa, rất là dễ thương luôn. Cái chuyện mà mình không biết mà mình được tài xế người ta giúp đỡ là mình nghe nói nhiều rồi, hôm nay mình thật sự trải nghiệm luôn á. Hình như là chắc là ai đó trong đời thì cũng sẽ trải qua một lần đi xe buýt mà không có mang tiền. Nhưng mà mình muốn chia sẻ với các bạn để thứ nhất là bạn nào mà hơi nhát gan chút, hơi kiểu rụt rè chút, hơi ngại chút kiểu như mình á, thì không có cần phải quá ngại, tại vì là người ta rất là thông cảm cho mình nếu mà thật sự là mình cần giúp đỡ á. Còn trường hợp mà cố ý trốn vé đi chui là chuyện khác nha. Nhưng mà trường hợp mà bất khả kháng mà mình không biết á, thì người ta sẽ rất là thông cảm và giúp đỡ cho mình. Đó, như mình kể thì cái chú đó, chú cũng mang lại cho mình được một cái cảm giác là mặc dù là mình đi xe không có trả tiền, nhưng mà người ta cũng thân thiện, làm cho mình thoải mái, mình cũng quên đi một phần cảm giác ngại á, kiểu vậy. Rồi xong cuối cùng á còn cho mình một cú quá ấy luôn, quá đỉnh luôn, quá đỉnh cao luôn. Mình kiểu thật sự là rất là biết ơn chủ đó. Còn cái chuyến mà cái bận đi của mình á, mình cũng gặp một cái người rất dễ thương luôn. Mặc dù là chờ xe 47 rất lâu, chờ 40 phút, xong rồi quyết định mà mình chuyển qua cái xe 48 để đi á, là quyết định rất đúng đắn của mình luôn. Tại vì hai cái trạm nó gần nhau, mình chỉ cần băng qua đường xong mình lạng qua cái là tới thôi. Mình tới đó là mình nhìn thấy rồi số 048, nhưng mà mình cũng muốn check lại một lần cho chắc, với lại là mình lò mò mình lấy cái thẻ sinh viên ra nè. Là trước khi lên tàu là mình luôn lấy cái thẻ sinh viên ra để đưa cho người ta liền á, không có, chứ còn mà đợi lên tới chỗ mới lấy ra thì lại mất thời gian cho người sau á. Đó là thói quen thôi. Cái anh mà lái xe á, anh khuyết gió kêu là lên luôn, không có cần lấy thẻ, nhưng mà mình lỡ lấy rồi. Cho nên là mình cứ đưa cho ảnh, cái xong mình đi vô chỗ ngồi. Nói chung là một cái người vui tính á, kiểu có body language rất là phong phú. Mình không có body language được giống vậy rồi, kiểu hít gió xong rồi ngoắt đầu để ra hiệu cho mình đi vô ghế ngồi, kiểu vậy á. Đi dần thì mấy đứa con nít nó xuống hết rồi, ảnh mới bắt chuyện nói chuyện nữa. Thấy kiểu vui tính không? Bắt chuyện kêu là hỏi mày ở đâu tới, rồi mày qua đây làm gì. Xong rồi mình cũng trả lời, mình hỏi là ảnh qua đây làm việc hay là đi học hay như thế nào, thì ảnh kêu là ảnh là refugee. Cái diện đó là kiểu ở nước người ta có biến động gì đó thì người ta đi qua một cái nước khác để tị nạn á, thì diện của anh đó là diện đó. Không, mới cũng hỏi tới hỏi lui, anh cũng hỏi mình là muốn đi chỗ nào nữa. Cái anh kêu, thì mình cũng đưa điện thoại cho anh coi, cái kêu vậy mày đi này là đúng rồi đó. Nói chung là đi tới trạm đó tao chỉ cho mày, tao báo mày xuống. Xong tới trạm anh kêu là xuống đi, xong mình băng qua đường bắt xe buýt là được. Đúng vậy luôn. Năng lượng tốt tươi của mình đó là nguyên một ngày nó ngốn gần hết rồi. Ai ngờ đâu gặp quá nhiều cú kéo mood mình lên, quá vui. Xong về tới nhà thì bây giờ đói quá rồi, nấu cơm nữa là không biết chuyện nào ăn, nên là mình mới mua cái này. Đi mua cái này còn gặp một cái anh bán vui tính nữa, còn kiểu nheo mắt với mình nữa. Chốt lại vấn đề là đi một ngày dài, mệt mỏi chờ đợi, nhưng mà nhận về rất là nhiều tín hiệu tích cực á, kéo mood mình lên hẳn luôn. Thấy rồi
cơ bản là những điều mình muốn chia sẻ cho hôm nay là đã gói gọn trong cái video này rồi. Mình hào hứng quá, mình cũng kể cho mấy bạn là mình chưa ăn được nhiêu hết, thì bây giờ mình sẽ tiếp tục ăn. Còn nếu mà bạn nào vẫn còn thắc mắc về vấn đề du học hoặc là thắc mắc về cái chuyện tiêm vaccine á, thì các bạn cứ comment bên dưới cho mình biết, hoặc là inbox cho mình qua những cái link social mà mình có chèn vào á. Đáng lẽ là hôm nay mình không có lên video này đâu, tại vì là mình đang trong quá trình chuẩn bị thi, cho nên là mình định là sau thi rồi mình mới lên tiếp video. Nhưng mà tại vì cái này nếu mà mình chờ tới mình thi xong á, thì mình không có còn hào hứng, mình không có còn cảm xúc nhiều như này để kể cho các bạn nữa, cho nên là mình tranh thủ mình làm luôn cho nó nóng. Còn những cái video tiếp theo về nội dung mà chi tiết về du học Đức, như là quá trình hoặc chi phí hoặc là những lưu ý á, thì mình sẽ cố gắng là sau thi thì mình sẽ cập nhật liên tục cho các bạn. Và đương nhiên là mình sẽ tranh thủ, tại vì là cái mùa này cũng là cái mùa đang nộp hồ sơ, thì chắc là sẽ có nhiều bạn thắc mắc và các bạn cũng cần thông tin nhiều hơn, cho nên là mình sẽ tranh thủ cập nhật những cái thông tin đó trước khi mà các bạn nhập học năm sau. Cụ thể chi tiết các thứ thì các bạn có thể trực tiếp direct liên hệ với mình đó, cho nên là các bạn nhớ ấn nút đăng ký kênh bên dưới để nếu mà mình ra những cái video tiếp theo á, thì các bạn không bỏ lỡ những cái thông tin quan trọng nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video của mình, và nếu mà các bạn thích video này thì đừng quên like, share, ủng hộ cho mình nha. Bye bye.